a kite. A kite, kite, kite. Tôi làm ở Sài Gòn với Duy làm việc ở sở thú. Cô ấy và cô ấy cho con nuôi cao cổ và con voi ăn rau củ. Rồi tiếp tục. Duy nói tôi về nhà lúc 3 giờ. Tôi luôn hạnh phúc. Tôi yêu công việc của tôi. Good. A smile on your face. Your face. Here is a cake. A cake. Sẽ còn chỗ nào? Con còn chỗ nào? Four, ok. Rồi ghi lại cái gì? Six. Chú không con? Very well. Go. 3. We have 23 monkeys at the zoo at the moment.